Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CNDT Shop. Trong video này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình Firewall FortiGate với tính năng Dial-Up Client để kết nối VPN Site-to-Site. Trong các mô hình truyền thống thì khi các bạn muốn kết nối VPN giữa hai hay nhiều chi nhánh, nếu mà sử dụng IPsec VPN Site-to-Site thì chúng ta bắt buộc phải có IP1 là IP tĩnh trên tất cả các cái site. Việc này thì sẽ khá là tốn nhiều chi phí để duy trì được Internet. Trong khi đó mà nếu như các bạn muốn tiết kiệm chi phí thì các bạn có thể sử dụng Hub and Spoke VPN. Khi đó thì chỉ có Hub yêu cầu IP1 tĩnh thôi, còn các Spoke thì có thể sử dụng IP1 động. Cách này thì cũng rất linh hoạt và đơn giản. Tuy nhiên trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn thêm một giải pháp nữa, đó là cấu hình FortiGate với tính năng là Dial-Up Client. Thì Dial-Up Client sẽ giảm độ phức tạp khi cấu hình VPN và các bạn có thể sử dụng để kết nối VPN Site-to-Site trong trường hợp đường WAN IP động. Chúng ta sẽ chỉ cần một site có IP1 tĩnh là được. Hoặc trong trường hợp nữa là khi phía trước firewall có một router và IP cũng là IP động, thì khi đó nếu muốn cấu hình VPN Site-to-Site giữa hai firewall thì các bạn cũng có thể sử dụng là Dial-Up VPN cũng được. Trong trường hợp này thì các bạn cũng có thể nát port VPN trên router vào FortiGate, tuy nhiên thì nó sẽ phức tạp hơn. Với Dial-Up VPN thì sau khi cấu hình xong, nó sẽ hoạt động tương tự như là Site-to-Site VPN và cho phép client thuộc hai site này có thể kết nối được. Còn khi kết nối VPN thì lúc này firewall ở đầu xa sẽ giống như là máy tính của các bạn đang kết nối VPN client to site vậy. Trong cả hai trường hợp firewall nát hoặc là sau nát thì cách cấu hình đều giống nhau. Do vậy mình sẽ sử dụng một mô hình là một firewall ở HQ sẽ sử dụng IP1 tĩnh, còn chi nhánh sẽ sử dụng IP1 động để hướng dẫn. Nếu có nhiều chi nhánh thì các chi nhánh này sẽ cấu hình hoàn toàn giống nhau, không có gì khác biệt cả. Kể cả firewall quay PBOE trực tiếp hay là đầu nối sau router thì cũng vậy. Đầu tiên chúng ta sẽ cấu hình VPN trên firewall thuộc site HQ và IP tĩnh trước. Các bạn vào menu VPN. Chúng ta sẽ sử dụng WYSAT cho nhanh. Đầu tiên là đặt tên cho VPN. Template type thì các bạn chọn site to site. NAT config thì chúng ta sẽ chọn là The Remote Site is behind NAT, nghĩa là firewall remote sẽ nằm sau một router hoặc sử dụng IP động. Các bạn lưu ý chọn đúng phần này nhé. Cấu hình Dial-Up VPN chỉ khác IPsec VPN ở mục này thôi. Remote Device Type thì vẫn chọn là FortiGate và nhấn Next. Incoming Interface chọn cổng WAN và IP tĩnh sử dụng để kết nối VPN. Mục Authent sẽ chọn Pre-Share Key và nhập key ở bên dưới. Sau đó nhấn Next. Local Interface các bạn chọn các cổng LAN mà các bạn muốn các chi nhánh có thể truy cập vào. Nếu có nhiều giải LAN thì các bạn cũng sẽ chọn toàn bộ nhé. Remote Subnet chúng ta sẽ nhập các giải LAN của chi nhánh. Trong mô hình của mình chỉ có một chi nhánh và một giải LAN thôi, còn thực tế thì các bạn sẽ nhập toàn bộ các giải LAN của toàn bộ chi nhánh vào đây. Internet Access thì chọn None để client sẽ truy cập Internet vô WAN của từng chi nhánh. Nhấn Create để tạo. Như vậy là xong trên firewall HQ. Trên firewall chi nhánh thì các bạn cũng sử dụng WYSAT để cấu hình cho nhanh. Đầu tiên thì cũng là tên VPN. Sau đó template type sẽ chọn là site to site. NAT config cũng chọn là ZD behind NAT. Kể cả trong trường hợp firewall được nắp sau router hoặc là firewall quay PPOE trực tiếp thì các bạn cũng đều chọn là behind NAT vì các chi nhánh chúng ta sẽ đang sử dụng IP động. Nhấn Next. Remote IP address thì nhập IP1 của firewall tại HQ vào. Trong mô hình của mình thì là 123.11.11.11. Outgoing thì chọn cổng WAN sẽ sử dụng để kết nối VPN. Reset key thì nhập key giống như trên firewall HQ thôi. Và local interface cũng chọn cổng LAN. Remote subnet các bạn nhập giải LAN của firewall HQ vào.
Cuối cùng là nhấn Create để tạo. Sau khi cấu hình xong thì các bạn sẽ thấy là VPN Tunnel vẫn trong trạng thái down. Nguyên nhân là bởi chưa có traffic đi qua. Thì mình sẽ cấu hình IP cho hai PC và ping thử chúng với nhau nhé. Ok, như vậy là mình đã ping hai PC với nhau thành công. Sau khi có traffic đi qua VPN Tunnel thì VPN Tunnel cũng sẽ chuyển sang trạng thái là up. Ở trên firewall HQ thì chúng ta sẽ thấy trạng thái up và status sẽ hiển thị một direct connection, tương tự như khi các bạn cấu hình VPN Remote Access vậy. Về cơ bản thì direct VPN chỉ khác IPsec VPN site to site ở phần NAT config mà thôi. Chúng ta sẽ khai báo các firewall ở chi nhánh là behind NAT, còn các thông số khác thì cấu hình tương tự. Sau khi cấu hình bằng WireGuard xong thì các bạn có thể convert sang Custom Tunnel để gọi là chúng ta có thể tùy chỉnh lại các thông số như là phase 1 và phase 2 theo đúng như thiết kế. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình Firewall FortiGate như là một thiết bị VPN Client để kết nối VPN site to site giữa nhiều chi nhánh mà không cần sử dụng IP WAN tĩnh. Nếu các bạn có thắc mắc hay là góp ý nào thì hãy để lại comment bên dưới để mọi người cùng trao đổi nhé. Đừng quên like, share và subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.